Sau khi chúng ta đã cài đặt tất cả các cái công cụ và các cái dependency cần thiết để mà lập trình và chạy cái ứng dụng Reality, sang phần tiếp theo chúng ta sẽ generate ra một cái project Reality app. Chúng ta sẽ chạy thử cái project được generate ra, cái ứng dụng được generate ra, được build với Reality app ở trên simulator, cũng giống như chúng ta thử chạy ở bên trên cái device thật. Để generate ra được một cái project Reality thì bạn có thể sử dụng đó là hai client, Reality client hoặc là Expo client. Bạn có thể sử dụng một trong hai, bất kỳ cái client nào để các bạn generate cũng được. Bây giờ tôi sẽ thử generate một cái project với Reality client và generate với một project với Expo client, và tôi thử chạy cả hai cái ứng dụng được phát sinh bởi Expo client và Reality client. Tôi sẽ vào trong thư mục là document và tôi sẽ tạo ra một cái thư mục là Reality cd Reality. Sau đó tôi sẽ khởi tạo hai cái project của Reality client và Expo client. Để khởi tạo project với Reality client thì mình sẽ có lệnh Reality init và tên project thì project ở đây tôi sẽ đặt là project hello với Reality client run C. Bên cạnh đó thì tôi cũng sẽ đi một cái terminal mới, và trong terminal này thì tôi sẽ new ra một cái project với Expo client. Để mà tạo một project Reality với Expo thì mình sẽ có lệnh đó là Expo init project name hello Expo CLI. Trong cái lần cài đặt đầu tiên của các bạn, khi mà các bạn init với Expo client cũng giống như init với Reality client thì thời gian để mình init một project cũng khá lâu. Rồi. Khi mà các bạn init project với Expo thì các bạn sẽ thấy rằng là Expo nó sẽ cho chúng ta nhiều cái lựa chọn hơn so với Reality client. Trong Expo bạn có thể init một cái project đó là một block project hoặc là một project mẫu mà nó có sẵn một số cái màn hình và một số cái tab cũng như cái navigation ở bên trong ứng dụng đó, để chúng ta có thể thử chạy một cái project Reality lên với nhiều màn hình để chúng ta quan sát và chúng ta trải nghiệm thử về Reality client trước khi chúng ta lập trình với Reality. Bạn có thể đó là đi một project với JavaScript bình thường, hoặc là bạn có thể đi một project với TypeScript. Ngoài ra thì nó hỗ trợ một số cái boilerplate mẫu đơn giản với dạng đó là minimum, thì các bạn có thể build theo cái dạng đó là project với boilerplate minimum. Tuy nhiên chúng ta mới làm quen với Reality thì tôi sẽ đi với một cái project đó là Blank. Chúng ta sẽ chờ cho Expo client giống như Reality client tại các cái thư viện cần thiết để nó có thể khởi tạo được một cái project với Reality. Các bạn vừa phát sinh thành công hai project Reality. Một project các bạn phát sinh với Reality client, một project các bạn phát sinh với Expo client. Thì ngay sau khi mà các bạn phát sinh được hai project thành công thì các bạn nhìn thấy trên terminal nó sẽ có một cái thông báo đó là your project is ready, và nó báo cho mình biết rằng là trong ví dụ chẳng hạn như với project phát sinh bằng Expo thì nó sẽ có một số lệnh hỗ trợ như
dàn Start, dàn Android, dàn iOS và dàn web để chúng ta start ứng dụng của chúng ta trên các cái môi trường, đó là Android, iOS hoặc là trên web. Đấy là một cái điểm đặc biệt của Expo cung cấp cho mình. Nếu mà các bạn nhìn sang project mà nó được phát sinh với React Native thì tương tự nó cũng báo cho chúng ta biết rằng là nó sẽ có một cái lệnh để chúng ta có thể start cái ứng dụng ở trên iOS thông qua lệnh đó là SPX React Native Run iOS hoặc là NPS React Native Run Android. Bây giờ thì thử thực hiện một cái lệnh để mà start cái ứng dụng của mình lên. Trước tiên là start ứng dụng với Expo, các bạn phải thử. Tôi sẽ bắt đầu start ứng dụng Expo với lệnh đó là Yum Start, được hỗ trợ bởi Expo. Sau khi các bạn dùng lệnh Yum Start thì các bạn sẽ thấy rằng là Expo nó sẽ có một cái trang manager để giúp chúng ta đó là quản lý cái việc làm sao chạy cái ứng dụng của chúng ta hiện tại của Expo lên trên cái môi trường, nó sẽ là môi trường web, hoặc là bạn có thể chạy lên trên cái hệ điều hành Android hoặc là iOS thông qua trực tiếp qua web browser để nó start lên một cái simulator và deploy toàn bộ code của mình ra bên simulator, gọi là ra thiết bị thật nếu mà trên Android thì hỗ trợ sẵn. Bây giờ tôi sẽ thử chạy ứng dụng của mình ở bên trên cái web browser. Nếu các bạn quay trở lại cái terminal thì các bạn sẽ thấy là trên terminal nó đang thực hiện một số cái lệnh build để đóng gói toàn bộ code React Native của mình thành một cái file JavaScript và nó run file JavaScript đó lên. Nếu các bạn vừa nhìn thấy thì cái ứng dụng được viết bằng React Native của mình vừa start lên trên web browser để giúp chúng ta có thể là dễ dàng chúng ta xem nhanh được cái project với React Native của mình. Thì cái trên cái web browser thì nó sẽ có cái kích thước đó là kích thước màn hình ngang, nó gần tương tự như cái kích thước của cái tablet. Quay trở lại, thay vì chạy ở bên trên một cái web browser thì tôi có thể chạy nó ở bên trên một cái simulator iOS hoặc là simulator Android. Bây giờ tôi start lên trên một cái simulator iOS để coi thử. Sau khi các bạn nhấn start thì các bạn sẽ thấy rằng là nó sẽ có một cái thông báo ở ngay bên dưới và nó báo rằng là đã build thành công. Và nó sẽ run ứng dụng của mình lên trên một cái simulator. Đây là một cái iOS simulator, nó đang thực hiện cái việc đó là đóng gói toàn bộ cái code JavaScript thành một cái file duy nhất và nó deploy lên trên cái ứng dụng Expo. Và các bạn thấy rằng là cái ứng dụng nó vừa được deploy trên một cái iOS simulator. Thì tôi vừa chạy thử cái ứng dụng với React Native được phát sinh bởi Expo. Bây giờ tôi sẽ tiến hành tôi chạy thử ứng dụng React Native được phát sinh bởi React Native Client. Quay trở lại cái hình terminal của mình. Bây giờ trong cái thư mục React Native Client thì React Native được phát sinh bởi React Native Client, tôi sẽ vào trong thư mục đó, cd hello React Native Client. Tôi sẽ thực hiện chạy lệnh đó là React Native Run iOS. Thì khi tôi thực hiện chạy lệnh thì nó cũng sẽ tương tự, nó sẽ start lên một cái simulator và nó sẽ build đóng gói toàn bộ các cái code nằm ở bên trong cái thư mục React Native. Các bạn thấy là lúc này nó sẽ start lên trên một cái simulator mới, simulator iPhone 11 ha. Tại vì bên thằng Expo thì nó sẽ start lên một cái simulator đó là iPhone SE. Ứng dụng React Native của mình được generate với React Native Client đã được start lên. Các bạn nhìn thấy sau khi start lên thì sẽ nói là nó được start thành công, và ứng dụng được generate với React Native Client thì nó là một ứng dụng mà nó generate sẵn, có sẵn một số view và một số control các bạn có thể nhìn thấy ở trên này. Bây giờ mình có thể thử vào một số cái, chẳng hạn như trên đây nó sẽ liệt kê là làm thế nào để mà học về React Native thì các bạn có thể coi qua.
bạn có thể click vào, khi click vào thì nó sẽ mở lên cái web browser, cái trình duyệt của cái hệ điều hành macOS và hiển thị lên trên đấy, thay vì nó mở đó là hệ điều hành mở cái web browser bên trên cái hệ điều hành iOS. Đó. React Native trên thiết bị thật, các bạn có thể build cái ứng dụng của mình trực tiếp ra cái view device. Tuy nhiên nếu mà các bạn muốn build ra cái thiết bị iOS thì các bạn phải có cái Mac, đồng thời các bạn cần phải đăng ký cái tài khoản đó là iOS Developer thì các bạn mới có thể build ra thiết bị thực được. Bên Expo có hỗ trợ cái cơ chế để các bạn có thể chạy cái code React Native của các bạn lên trên thiết bị thực mà không cần phải build cái ứng dụng đó ra cái máy thực, mà Expo có một cái ứng dụng được gọi là Expo Client để giúp các bạn có thể chạy được các cái code React Native ở bên trên cái Expo Client. Để có thể chạy được cái ứng dụng React Native của các bạn thì các bạn sẽ vào App Store để các bạn tải ứng dụng đó chính là Expo Client. Sau khi các bạn tải ứng dụng Expo Client thì các bạn chạy ứng dụng Expo Client, nó giống như một cái vỏ để bạn có thể đó là đưa cái ruột React Native code vào bên trong đó. Bây giờ tôi sẽ tiến hành chạy cái project đó là project Hello với được tạo bởi Expo Client. Tôi sẽ thực hiện đó là mở cái camera lên và sau đó sẽ tiến hành quét. Sau khi quét thì tôi sẽ mở cái ứng dụng đó lên trên cái thiết bị thực, thì các bạn thấy rằng là ứng dụng chúng ta đã được chạy lên bên trên thiết bị thực. Nếu mà các bạn cập nhật code React Native thì nó sẽ lập tức cập nhật ra cái ứng dụng chạy trên thiết bị thực của mình. Bây giờ tôi sẽ thử cập nhật code của React Native. Tôi thực hiện đó là xóa cái tag này đi, tôi thay bằng một cái tag đó chính là cái tag hello. Sau đó tôi tiến hành tôi save lại. Sau khi tôi save lại thì tôi sẽ tiến hành tôi relog. Các bạn sẽ thấy rằng là trên giao diện của ứng dụng bây giờ đó là cái chữ Hello World, chứ không còn là cái dòng chữ chào từ một cái project được phát sinh bởi Expo Client.